Thưởng thức nét đẹp văn hóa hội tụ ở sân khấu nghệ thuật. Đắm chìm trong vũ điệu đậm chất Tây Nguyên. Hòa mình vào thanh âm núi rừng. Lưu giữ lại những khoảnh khắc đáng nhớ. Cùng tạo nên bước nhảy đầy sức sống. Cảm nhận sự cuồng nhiệt, cháy hết mình. Thử thách bước chân nhịp nhàng, giao lưu nhảy sạp tại Pini. Vui, rộn ràng, kết nối mọi người.